đã quay trở lại với kênh của chị Bibi. Ở video lần này thì chị Bibi sẽ tô màu bức tranh có hai bạn gấu trúc rất là xinh xắn. Chúng mình cùng theo dõi xem chị Bibi tô màu bức tranh này như thế nào nhé. Một đặc điểm cực kỳ nổi bật ở những bạn gấu trúc đó chính là các bạn có một đôi mắt to, tròn và một viền đen rất đậm ở bên ngoài. Tiếp theo thì chị Bibi sẽ tô trang phục cho bạn nữ trước. Và tiếp đến là bộ trang phục của bạn nam. Và cuối cùng thì chị Bibi sẽ tô màu nốt khuôn mặt của hai bạn gấu là chúng ta đã hoàn thành bức tranh rồi đấy. Nếu chúng mình thích video này thì hãy like, share và subscribe Bibi Channel để ủng hộ chị Bibi nhé. Còn bây giờ thì phải chào tạm biệt các em rồi. Bye bye. Hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo.